Xin chào các bạn đã trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn một món ăn vừa lạ lại vừa quen. Đó là món thịt kho tàu nước tương với một chút biến tấu nhẹ trong gia vị thôi. Chỉ cần thay đổi một chút trong cách chế biến và nêm nếm gia vị là mình đã có ngay một món thịt kho vừa thấm, vừa thơm ngon, lại rất đưa cơm. Đây là một gợi ý hay để các bạn đổi vị cho bữa cơm gia đình mình cuối tuần này. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Để làm món thịt kho tàu, mình thấy phần thịt ngon nhất là thịt ba rọi rút xương đó các bạn. Hôm nay mình đi chợ mua được phần thịt ba rọi đã được cắt sẵn thành những miếng dài như thế này. Các bạn nhìn nè, phần da, phần mỡ và phần nạc rất là vừa vặn. Mỡ không quá nhiều, da thì phẳng, trắng và sạch sẽ. Ở đây mình có 1 ký thịt, mình đã rửa sạch với muối và giấm rồi. Bây giờ mình sẽ đem phần thịt này đi hấp nha. Đặt nồi lên bếp nè. Sau đó cho thịt vào mình hấp khoảng 20 phút cho đến khi thịt chín. Việc hấp như vậy sẽ giúp thịt chín mềm và định hình. Mình không luộc để thịt giữ lại được trọn vẹn vị ngọt tự nhiên của thịt nha các bạn. Trong lúc chờ thịt hấp mình sẽ đi pha phần hỗn hợp để quét lên bề mặt của da. Cho vào chén 1 muỗng cà phê nước màu đường, 1 muỗng canh nước. Nếu có, các bạn có thể thêm một chút màu gạch tôm nữa để phần da lên màu đẹp hơn nha. Sau khi hấp thịt chín, mình lấy ra để nguội bớt. Rồi quét hỗn hợp nước màu đường này lên phần da ha. Chỉ cần quét một lớp mỏng thôi các bạn là da heo đã lên màu đẹp lắm luôn đó. Sau đó dùng que nhọn nè, xăm phần da để da heo được thấm vị kho ha. Xăm đều lên mặt da như thế này ha các bạn. Để cho phần da heo ngấm gia vị và thơm ngon hơn nữa thì mình làm thêm một bước nữa là chiên da heo. Để khi chiên không bị nổ văng dầu đó, các bạn cho vào dầu ăn 1 muỗng cà phê bột năng, khuấy cho tan nè. Sau đó bật bếp đợi dầu nóng rồi mình cho phần thịt vào chiên. Chiên đến khi da heo săn lại. Các bạn thấy da hơi nổ nhẹ là được ha. Không cần phải chiên cho da nổ giòn đều hết đâu nha. Chiên xong thì vớt ra và để cho nguội. Khi thịt đã nguội, cắt thành những miếng vừa ăn như thế này ha. Với khổ thịt như thế này thì mình cắt thành miếng có bề ngang khoảng 1 cm và chiều rộng khoảng 3 cm là đẹp nha. Bây giờ mình pha phần nước tương để kho thịt nè. Cho vào chén 2 muỗng canh nước mắm. 1 muỗng canh nước tương. 1 muỗng canh bột nêm. 1/4 muỗng cà phê bột ngọt. 1 muỗng cà phê tiêu. Phần hỗn hợp nước màu đường quét da lúc nãy còn dư đó thì mình cho hết vào đây luôn. Khuấy đều cho gia vị tan. Sau đó thì mình cho thêm 4 muỗng canh nước nữa. Khuấy lên một lần nữa. Chuẩn bị thêm 1 củ hành tím băm nhuyễn nè. Hôm nay mình kho thịt trong nồi đất nha, vì nồi đất giữ nhiệt đều hơn, giúp thịt mềm và ngon hơn rất nhiều đó các bạn. Cho một chút dầu ăn vào nồi. Dầu nóng thì mình cho hành tím vào phi thơm lên. Sau đó tạm tắt bếp và cho hết phần thịt ba rọi vào trong nồi ha. Tiếp theo là cho toàn bộ phần nước sốt đã pha vào. Mình cho thêm 100 ml bia,
200ml nước dừa. Vì mình dùng nước dừa đóng chai đó, nước đã có độ ngọt sẵn rồi nên mình không nêm thêm đường nữa nha các bạn. Bật bếp và mình đun cho nước kho sôi lên. Sau đó đậy nắp lại, hạ lửa trung bình nhỏ và mình hầm trong 30 phút cho thịt chín mềm ha. Trong lúc chờ đợi chuẩn bị thêm vài nguyên liệu thơm nữa để lát nữa mình cho vào nồi thịt nha. Mình cắt lát khoảng 5 gam gừng và 10 trái ớt chỉ thiên. Mình bỏ cuốn nha các bạn. Sau 30 phút thì mình mở nồi thịt ra nè. Wow, từng miếng thịt đều tăm tắp, lên màu rất là đẹp. Lúc này phần thịt đã chín mềm rồi đó các bạn. Các bạn có thể nêm nếm lại cho phù hợp với khẩu vị gia đình mình ha. Thêm gừng cắt lát và ớt vào nè. Sau đó mình kho thêm 5 phút nữa cho thịt thấm và thơm hơn. Rồi mình tắt bếp luôn. Vậy là món thịt kho tàu nước tương của mình đã hoàn thành rồi đó. Phần nước kho lúc này đã rút lại còn khoảng một nửa. Như vậy là đẹp rồi nha. Từng miếng thịt kho bóng, mẩy, núng nính, mềm rụt, thấm gia vị rất là vừa. Ăn với cơm thì phải nói là hết sảy luôn. Phần da heo nhờ được quét màu và chiên sơ nên lên màu rất đều và đẹp. Da thấm gia vị và có kết cấu xốp xốp, ăn mềm chứ không bị dai nha. Thịt ba rọi rút sườn có sự phân bố giữa nạc và mỡ rất đều. Mỡ ít, nạc xen kẽ nên ăn không hề bị ngán. Phần nước sốt kho còn lại có màu nâu đậm. Chan lên cơm nóng, thêm một chút nước mỡ trên phía trên là thơm bừng luôn. Bảo đảm các bạn làm món thịt kho tàu này cho gia đình ăn rất là hao cơm đó nha. Mùi thơm của nước mắm, nước tương và các gia vị hòa quyện lan tỏa khắp căn bếp luôn các bạn. Trời mùa đông hơi se lạnh mà thưởng thức món thịt kho tàu này thì phải nói rất là ngon. Các bạn thử làm ngay món này cho gia đình mình thưởng thức nha. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabìnhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết.